will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội gặp nhất thiết chúng sanh. Thịnh chuyển diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự đi khổ đắc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Arahadi Sanyo Samputosye. Namo Tát Đắc Tha Toya Daya Arahade Namo Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million eons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom that thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zhao yu, wo jin jian wen de shao jun, yuan jie ru lai zheng shi yin. Buddhism Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tịnh Hóa, quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人。各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We're on slide 983 of the Earth Store Bodhisattva Sutra. We're in the midst of talking about zero blessings. In terms of making an offering to the triple jewel, little bit of offering you make to the triple jewel, you do it right, it can generate tremendous blessings. For example, you toss flour in the air, strew flour in the air, it can end sufferings because its blessings are limited. Cúng dường cho Tam Bảo mà làm cho theo đúng pháp thì cái phước điền nó vô tận. Chẳng hạn như ví dụ mình thảy hoa trên không trung, rải hoa trên không trung để mà cúng cho Phật Bồ Tát. Đó nó tạo vô tận phước đức và có thể liễu sanh tử của mình. The Shastra on ending sufferings, it says that these blessings can help end this kind of death. Cái Minh luận nói rằng về liễu cái khổ thì mình liễu hai cái loại chết. And if you really believe, you can attain Buddhahood. Nếu thực sự có lòng tin, mình sẽ đạt được Phật quả. It turns out that it brings to mind what my teacher said when I look into his Dharma, study his Dharma. Hồi trước khi mà tôi còn bắt đầu tu học Phật pháp ấy, thì được có duyên đọc được sách của ngài Tiến Hóa. And I remember not understanding a lot of things. Trước mình không hiểu gì nhiều lắm. Nhưng I remember something that sticks out that I couldn't figure out for a long time.
Có một câu nói mà Ngài giảng mà tôi nhớ, tôi thắc mắc hoài mà tôi không hiểu tại sao. He says that those who believe will be saved. Ngài nói một câu rất giản dị. Ngài nói là, quý vị biết không? Cái người mà có lòng tin sẽ được giúp giải thoát. And that is it. If you have blessings, then naturally you bring forth the belief in the Dharma. Cái gì mà có đủ phước á, tự động nghe pháp cái tin ngay lập tức, không có đắn đo gì hết. Còn mấy người mà không đủ phước á, nói luôn đó tới cũng chừng nó thôi, họ không tin. Hỏi là tại sao như vậy, tại sao này nọ. So if you have the blessings, the moment you hear the Dharma, you encounter the Dharma, something strikes a chord within you, and you say, hey, that makes sense to me. Okay? In other words, what does it mean? It also tells me that it's not the first time you heard it. That's the nature of blessings. Nói cách khác là cái gì mà nghe mà tự nhiên phát cái lòng tin ra. Tại sao tin? Tại vì tôi nói cái gì nghe, mình tin tại vì đây là không phải lần đầu tiên cái gì nghe cái pháp đó, cái gì đã từng nghe rồi, được nhắc lại một cái, tự nhiên tâm mình nó có cái gì nó cảm ứng, nghe cái mình lắp vào mình tin ra, không biết choảng tai. Còn nghe lần đầu tiên cái pháp mà đại thừa, cái pháp nó bất khả tư nghị. Nếu dùng cái pháp đại thừa mà dùng cái trí mình để suy nghĩ, không thể nào hiểu được cái pháp đại thừa. Because Mahayana, nature Mahayana is so profound, so subtle, that if you use your conscious mind to try to understand it, you cannot possibly understand it. Yeah, it just has no way of understanding it. This is why when we teach Mahayana, we stress meditation. We stress a form of practice. Bởi vì khi mình mà truyền cái pháp đại thừa, giảng pháp đại thừa, thì mình chú trọng dạy về cái chuyện rèn luyện, huấn luyện công phu. Because when you have some công phu, what happens is that the more công phu you have, the more chances you have to stop your conscious mind from working. Tại cái việc càng tu càng lên á, thì càng ngày cái trí mình càng ít suy nghĩ. In other words, the higher công phu you have, the less thinking you do, less the conscious mind you use. Càng ngày càng lên á, thì cái trí mình càng bớt suy nghĩ. Did you hear me clearly? Càng công phu càng cao, mình càng ít suy nghĩ. Phải không bác Thân Hương? Because, for example, Jin Xiang, she says that last month she said, don't think so much. Naturally to her. That's what she said to herself. See, this lady who doesn't read a lot of books, doesn't understand a lot of things, but at her state right now, fourth dhyana, she can put an end to her subtle thoughts. Tại bác Thân Hương này, mặc dù bác không biết gì về Phật Pháp, không đọc nhiều sách lắm, nhưng bác đã đạt tới cái trình độ là tứ thiền rồi. Tứ thiền là mình ngừng lại được những cái tư tưởng vi tế, mình ngừng lại được. Bác thấy được cái tâm mình nó rỗng, trong mình nó trống. Nghe? Đó là mới bước đầu thôi bác ơi, còn lâu nữa nghe. It's only the first step. Still a lot more to go. Okay. The mind stops working, and you keep on improving. Now, eventually, your conscious mind stops working. That's at what stage? Lúc mình tiếp tục tu á, cho tới một trình độ ngày đó, mình có thể ngừng lại cái tâm, cái thần ngã mình nó hoạt động, nó ngừng hoạt động. Lúc đó là lúc nào, quý vị biết không? Anyone knows? The first time that it happens. Routine. Do you know when it happens? Do you know? Sao mấy cô học sách, mấy cô nghiên cứu sách đó, có ai biết là cái giai đoạn đầu tiên mà cái ngã mình nó ngừng lại, tức là cái conscious mind mình nó ngừng lại lúc nào biết không?
She doesn't know. I don't expect her to know. But tell her if she practices, it can be done. The ego stops functioning. There's no more routine. Routine becomes empty. It's not words. It's a state you experience. What is that? When does it happen? Mấy đệ tử Ngài Tuyên Hóa có ai biết không? The Master Shenhua disciples, does anyone know? Thất định. Seventh Samadhi. That's when the ego is suspended. Okay? It's not destroyed, it simply becomes suspended. Okay? Thất định là cái ngã mình đó, nó ngừng lại. Nó không bị tiêu diệt nhưng nó ngừng lại. Okay? So the objective here is in cultivation. This is why Mahayana, all the real Mahayana teachers, they stress teaching Samadhi power. Bởi vậy, mấy quý thầy mà dạy, quý thầy quý cô mà dạy về Đại Thừa, phải dạy, phải chú trọng dạy về cái thiền định. Tại vì có cái thiền định đó, because with Samadhi power, you can suspend your conscious mind. Nó ngừng lại, cái óc suy nghĩ nó ngừng lại, thì mới thông đạt được cái ý nghĩa sâu xa của Phật pháp. It's only when then you are able to begin to penetrate the depth of Mahayana. Before that, it's impossible. Trước khi mà đó chuyện, trước khi mà ngừng lại, không thể nào thâm nhập được. Impossible. Okay? Now you know why. Now you know why in the main branch of Mahayana, bây giờ quý vị mới hiểu rằng cái nhóm mà bên chánh tông của Đại Thừa là chú trọng về thiền tông. The main branch of Mahayana emphasizes chant. Cái chánh pháp phải nhờ thiền mới thông đạt được. Thành những cái vị tổ sư bên chánh pháp toàn là thiền sư. All the patriarchs in Mahayana are all chant patriarchs. All of them. Bar none. Okay? And therefore you cannot possibly understand what you're being explained or what you're reading. Thành trước khi mình tới đạt cái cảnh giới đó, mình nghe cái gì, mình đọc cái gì đó, mình vẫn chưa hiểu được. And the only way for you to make it to that state is by believing it's possible. Cách duy nhất quý vị đạt tới đạt được cái thâm lý của giáo lý đó là bằng cách mình tin. Theo cái lời chỉ huấn mà làm thì sẽ hiểu được, sẽ đắc được giải thoát. The only way for you to make it there is to believe. Okay? Now, it turns out that not all of us will be able to do that. Thực sự ra, thực tế là không phải ai cũng mình có đủ sức để đắc được cái giải thoát đâu. Okay. For some of us, we simply don't have enough blessings. Like myself, I don't have enough blessings. Như cá nhân tôi không đủ phước, thành phải đi làm hiệp cày để mà tạo phước. Thì so for people who do not have enough blessings to obtain liberation or obtain wisdom, open their wisdom, then the Buddha Dharma, the Chinese tradition has this Dharma door of Pure Land. Bởi vì bên cái Phật giáo Đại Thừa mới chế ra một cái tông là tông tịnh độ, để giúp những cái người không đủ sức mà đời này đắc được giải thoát, to help those who are not able to obtain liberation this lifetime, obtain liberation next lifetime, if you make it to the Pure Land. Nên giúp họ đắc được giải thoát cái kiếp sau nếu như họ vãng sanh được. Okay. Application is very wonderful, not only for yourself. Cái đấy không phải riêng cho mình không. I'm talking about the one that your loved one. Nói những người những người mà quan trọng trong cuộc đời mình. Okay. The Dharma is able to help them obtain liberation as well. Okay.
Cái pháp để giúp cho những người mà không phải là có sức tu không, những người không đủ sức tu thì vẫn có thể giúp họ để mà giải thoát được như thường. The only thing, the key thing there is you need to believe. Họ phải tin. Họ không tin không giúp được. I remember a few weeks ago, 3 weeks ago, 3 tuần trước, one of my pupils, một người học trò tôi gửi email tới hỏi tôi là thầy ơi thầy, cái người làm việc chung sở đó, có người mẹ mới qua đời. She emailed me and she said my co-worker is Chinese and his mother passed away, recently passed away. And he requested through the Pure Land Dharma, the 49-day Dharma through another temple close by. Rồi họ thỉnh một cái pháp 49 ngày gần cái chùa gần đây này, chùa Tàu gần đây này, chùa Tàu rất nổi tiếng. Mà tôi nói tên ra chứ vì nhận ra ngay lập tức. Tôi không dám nói tên. And he said, so he wondered if that's enough. Ông mới hỏi là vậy đủ chưa? I said, I immediately replied the email and said, you know, I'm sorry to tell you in that temple, they do not have the capability to send it off. Tôi trả lời thẳng, tôi nói thẳng là cái chùa đó chưa đủ sức đâu. And who am I to dare say something like that? This is a big temple, well-known temple, been established for a long time. Chùa này vừa lớn, vừa đã từ lâu rồi. But it turns out that the gentleman does not believe. Cái đáng tiếc là cái người con trai này không có tin. Okay. And therefore we cannot possibly extend help to his mother. Thì đáng tiếc là cái 49 ngày cái thời gian tối thượng tốt nhất để mình có thể giúp người ta vãng sanh được. Cái thời đó là cái thuận tiện nhất đó. Mà nếu người ta không tin, người ta không yêu cầu mình giúp người ta thì mình cũng chịu thôi. They don't believe we're able to do that, then there's nothing we can do either. What can you do? Làm gì được? There is an epilogue on that. Có một có thể làm được. What happened is that should the deceased fail to make it to Pure Land, chẳng hạn như người mà mới qua đời đó mà không chưa đủ phước để mà vãng sanh đó. Sometimes they come back in their relative dreams. Nhiều khi người ta trở lại để báo mộng lại. This is recorded in this Earth Store Sutra. Kinh Địa Tạng nói rõ ràng đó. Những người thân nhân của mình trong đời mình, quá khứ mình đó, người ta hiện là trong mộng mình, ta báo mộng mình, ta cầu cứu mình. They appear in our dreams and ask for our help. Okay? This happens to a lot of people. Chuyện này xảy ra rất là nhiều người. And then you know, that's what I would tell my pupil. She's not here today. I say, you know, since they missed the boat, just in case that the mother comes back in the sun stream in a bad state, it's a warning, it's a sign that she did not make it and she fell. Actually, she fell to a lower realm. That's when don't give up hope. You should have tried to obtain help from a better temple. Okay, so that's you know, they missed the boat, but now the second best thing that could happen is they can still get some help for her eventually. Okay, any questions? So belief is bringing forth the faith. And belief is a very difficult thing. Bởi vậy muốn có lòng tin chuyện cực kỳ khó, cần rất nhiều phước. It takes a lot of blessings. And that's why Mahayana, bởi vậy trong cái đại thừa mình á, okay, cái pháp đầu tiên đại thừa mình dạy là pháp gì? What is the first dharma that Mahayana teaches? And you Americans will not like this. Giving. That's what, because it generates blessings. Phải bố thí mình mới tạo được cái phước. Okay, this is where
This is what endears me to a Chinese culture. Bởi vậy tôi muốn giữ chùa cái vùng Tàu này vậy, tại người Tàu ta hiểu cái đó. Whereas the Vietnamese, they're not keen on this. The Vietnamese, the monks and nuns, the tradition get diluted, and they're afraid to mention money and mention offerings because they're afraid that the disciples think that they're greedy for money. I don't have such a problem. I'm hoping that in the future we have enough of these Vietnamese monks and nuns that we train, understand the Dharma, and come back and change Vietnamese Buddhism, because we should not be shy about teaching our followers the importance of practicing giving. Okay? Because that's the motor source of all the good things that happen. Okay. Ta phải dạy Phật tử mình bố thí, ta biết dạy người ta bố thí, đừng có ngại chuyện đó. Khuyên người ta bố thí, tại vì người ta bố thí rồi á, người ta mới có cơ hội giải thoát được, ta mới có cơ hội giúp được cá nhân của họ, giúp được người thân của họ. Okay? But it's kind of difficult, bởi nó khó, tại vì chẳng hạn như bạn Việt Nam có truyền thống cầu an với cầu siêu, ai nào tới xin cầu an cầu siêu, ai muốn cúng gì cúng. For example, Vietnamese has tradition of doing the long life and the rebirth thing, and sort of every temple is like that. Most temples say, "Oh, I do it for you, whatever you like to offer," as if I'm above money, that kind of thing. It's wrong. Because you cannot generate blessing from thin air, and they need to understand it. Bây giờ phải hiểu. We have a dual system to by our temple. The temple, because we respect our Vietnamese tradition where we came from, so people come and ask the nuns to do the Vietnamese way, they can do it too. We don't have a problem with that. So our respect for the culture, but I hope it changes because it's too bad. Because without if they don't understand the importance of planting blessings, you cannot bring forth the faith. That's a catch-22. What can you do? Cái khổ là vậy, nó kẹt là vậy. Người ta không biết trồng phước á, ta không tin. Ta không tin không được giải thoát. Nó kẹt như vậy đó. Thành mình không thể nào mà ngần ngại là nói người ta phải bố thí. Okay? All right. Any questions? All the kinds of offerings going back to 983. Not only flowers, không phải riêng mình cúng hoa không. But how come I have one sentence here twice? Huh? Yeah. You need to lower the screen a little bit because No, this Chinese, we're quite modern, you know. Don't embarrass me. Chinese, shame on you. What would people think of us? Or you can mention one sentence of the Earth Store Sutra, or one gatha. Hoặc là mình nêu ra, mình trích ra một cái câu của Địa Tạng, kinh Địa Tạng, hoặc là một cái kệ của kinh Địa Tạng. Okay, that alone will create bring you closer to Bodhi. Sẽ làm mình dẫn mình tới gần cái Bồ đề hơn tí. Nói một câu thôi, nêu một kệ, một cú thôi, mà mình cần gần Bồ đề hơn. Or one form, one incense, hoặc là một cúng, một cái vật, hoặc là một cái hoa, một cái hương. This is hương, not hoa. I have a lot of typo today. Vietnamese. I apologize.
dâng một cái sắc, dâng một cái hương. You plant the seeds of never retreating. Cúng một cái sắc, một cái hương, thì mình trồng cái nhân để sau này mình không bao giờ thối chuyển. Okay. Mình tiếp tục mình đi tới Bồ đề, không bao giờ mình ngừng. Dễ sợ không? Can you believe that? Can you believe that has so much blessings? Is it possible? Có thể được không? Như vì thế, thảy cái hương là cái này nó tự nhiên được vô chuyển, vô thối chuyển Bồ đề. Is it possible? Sao được? Yes. Yes, it is possible. You don't have to be prepared. It's possible for some people, not for all of us. Tùy người. Cái người mà làm được á, như mình á, mình làm được. I tell you I can't. It won't work for me. Cái câu này nó không đúng với tôi. Tại sao vậy? Tại tôi cúng, tôi biết tôi cúng rất nhiều hương hoa nữa mà tâm tôi vẫn thối chuyện như thường. Because I offer a lot of flowers and incenses. Maybe Vô Yin offers even more incense and flowers than me. And I know my mind is I still regress. Mà tôi vẫn thối chuyện như thường, chịu thôi. Okay. This is why you keep on making offering. Bởi vì mình cứ cúng hoài. Eventually, when you do it right, khi mình cúng đúng, thì lúc đó mình đắc được bất thối chuyển. That's what the sutra means. Cái kinh nói như vậy có nghĩa là mình tiếp tục khuyên mình tiếp tục cúng dường đi, một ngày đó mình sẽ lúc mình đúng thì tự động sẽ bất thối chuyển. Okay, it takes extreme sincerity. Những người mà cúng một cái hoa, một cái hương này, mà một cái hoa, một cái hương thôi đắc bất thối chuyển là tại vì người ta cực kỳ thành tâm. Mình thiếu thành tâm đó. We lack that sincerity. Because the ego, we offer incense, is it for real? Chẳng cái tâm mình, cái ngã mình á, lúc mình cúng á, biết cái này, bộ nhiên nó không biết mình cúng này có được không? Khi mà khẩy một cái ý niệm nhảy lên một cái là là đừng có hòng. Mình chưa tin. If that such a thought arises, it's not adequate because you still don't believe yet. Is that how difficult it is? Okay. So if you do it often enough, long enough, eventually you do it without thinking about it, then you get it. Mình cứ làm hoài, nên ngày đó mình làm, mình không có suy nghĩ nữa. Mình làm với cái lòng tin, mình biết mình chỉ cần làm như vậy thôi. Lúc đó mình mới được. Okay. 984. There's a question that arises. The sutra says that the ghosts will even pay respects to you. If you make such an offering, the ghosts know about it and they say, "Oh, I pay homage to you." Kinh nói mình dâng một cái hoa cho Tam Bảo, quỷ thần nó thấy được, nó biết được, nó sanh lòng kính phục của mình. Có thật được không? Sao người ta hỏi, ghosts are evil creatures. Why would they revere and respect those who practice even the slightest good? Quỷ là tụi nó chuyên muốn làm bậy. Làm bậy làm sao nó sanh được cái lòng nó cung kính cái người mới cúng dường một tí hoa, một tí hương cho Tam Bảo, sao nó sanh lòng cung kính được? And the answer is that the cultivation is about doing good. Mình tu là mình tu làm chuyện tốt, làm chuyện lành. And now and if your mind is oriented towards doing good, cái tâm mình tu là mình hiểu phải làm tốt, làm điều tốt. Then your Buddha seeds are sown. Thì cái chủng tử Phật thành Phật quả nó đã trồng rồi. And that's why these ghosts understand Dharma. Cái tụi quỷ thần này họ hiểu pháp, Phật pháp. They understand that because the seeds have been planted, that means that in the future you will become a Buddha.
chủng tử đã trồng rồi thì trong tương lai mình trở thành Phật tử, thành Phật. Vì vậy tu quỷ nó hiểu, nó có thể sanh cái lòng kính phục được. That's why these ghosts can bring forth a mind of respect. They know eventually you'll make it. Okay. 985. We will order all the smaller ghosts, each of whom has great power, as well as all the ground spirits, to surround and protect that person. Evil events, accidents, severe and unexpected illnesses, as well as all other unwelcome phenomena, will not be allowed to draw near his dwelling or place of residence, much less enter the door. Are you done? Routine? Very good. Chúng con lại hạ lệnh cho những quỷ nhỏ nhưng có sức lớn, cho kẻ có trách nhiệm về khu vực ấy, bao vây và hộ vệ, làm cho việc giữ và việc ngang trái, bình giữ và bình ngang trái, cho đến mọi sự không vừa ý đều không đến gần được những chỗ nhà cửa họ, huống chi để cho xâm nhập cửa họ. Evil events, việc giữ, are the things that are not as we wish. For example, the house burning down or some mishaps. Việc giữ là chuyện mình không muốn nó vừa ý, không như ý của mình. Chẳng như nhà nó bị cháy, hoặc là chuyện nó không may nó xảy ra. Accidents, chuyện ngang trái. Like car accidents, plane crashes, train derailments, chẳng như tông xe, hoặc là rớt máy bay, hoặc là xe lửa bị sụp đường ray. Severe and unexpected illnesses, the bad things could happen to us. Những cái bệnh dữ và bệnh ngang trái, grave sicknesses that may cause death or are incurable. Những cái bệnh mà dữ, bệnh có thể làm mình chết được, hoặc bệnh chữa không được. As well as other unwelcome phenomena, cho đến mọi sự không vừa ý, inofficial events in general, những cái chuyện mà không tốt nó xảy ra. Okay. In other words, nói cái khác, why do bad things happen to us? Tại sao chuyện dữ, chuyện ngang trái nó xảy ra với mình? Tại mình tầm bậy. Because we're bad. We're not doing good enough. Mình không đủ làm, không lành không có đủ. Mình làm bậy nhiều hơn là làm lành. Okay? Because according to the sutra here, you do the slightest good, you have all these protection that comes to you naturally. Kinh Địa Tạng nói đó, làm một tí ít tốt thôi á, thì sẽ được quỷ thần bảo vệ cho mình. And how can if bad things happen to you, chẳng hạn như for example you have some serious diseases, that's because you haven't done enough good in the balance. Can you buy that? No. Yeah. That's because you're doing things wrong that invite those things to happen. And the more you cultivate, the more you understand how to prevent these things from happening. Wisdom is that you understand, you put the linking between your karma and the bad things that happen to you. It's a direct causation. And that's why cultivation is so fascinating. Okay. One funny thing was, after I got out of the hospital,
So the bad things are prevented from happening, drawing near to you because of the blessings you planted. Similarly, if you create evil, then the bad things come to you. So that life is learn how to counterbalance the two, the good and the evil. So you have to be careful about that. Okay? Yeah. 有问题吗？I missed one part of her sentence. It's a little too fast for me. So can you translate into English for me? Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, and this is beyond the doctor's realm of knowledge. Cái hỏi là tại sao mấy năm trước á, bà bị liệt giường mà không làm gì ác ấy, tại sao bị liệt giường mà bác sĩ là buông tay vô phương cứu chữa. Thì lots of different reasons. Sometimes bad things happen. Earlier in a part of the Earth Store Sutra, we bring up the point there, you weren't here, but that sometimes the Bodhisattvas help by allowing bad things to happen to you. Phần trước, Kinh Địa Tạng có nói nhiều khi Phật Bồ Tát giúp mình bằng cách là cho cái chuyện nó không vừa ý nó xảy ra cho mình. For example, you have some illnesses, okay? And it's a wake-up call. Nó giúp mình thức tỉnh để mình đổi hướng, to make a change in our life. Okay? For example, it's not uncommon for, let's say, a lot of left-home people. Có nhiều người xuất gia đó. Tại sao người ta xuất gia? Because some illnesses happen to them in the youth. Người xuất gia là tại vì có một số người ta xuất gia tại vì lúc trẻ bị bệnh. They face death. Họ thấy cái chết trước mắt. And they escape death. Họ thoát được cái chết. Thành họ có cái dửng dưng với cuộc sống. They can detach from life then. Okay. Thì lúc mình thoát ra cái chết rồi á, mình mới có được cái dửng dưng. For example, ví dụ, we went and paid a visit to a Hersham last week. Tuần trước á, tôi dẫn quý sư cô tới thăm một cái hòa thượng ở Bosa. Okay. He said that when he was younger in Vietnam, he tried to escape the communist regime. He did it 6 times. Hòa thượng lúc trẻ, lúc mới 20 mấy tuổi là muốn chạy, muốn trốn xứ Việt Nam. Mà trốn là 6 lần. Mà lúc nào cũng suýt chết. 6 times he barely escaped death. And he finally made it. Một khi mà hòa thượng mà thoát được rồi, bây giờ cái chùa xây lớn thiệt lớn. Now his temple is this huge, and he's not really enamored with his temple. Xây chùa thì xây chùa vậy thôi, nhưng còn không tham cái chùa. Được cái dựng dưng đó. So cái đó là cái bài học cho mình thấy mình không cần cái vật chất bên ngoài, nó cái thân mình không bị chấp trước vào cái thân mình. These are the bad things that happen to you, enables you to detach from your attachment to your body. Sometimes bad things has happened to you before you decide to go beyond, to go to outside channels, to seek for another way to understand. Okay, and that's how you discover. Yes, that's how you find a path to liberation.
Because, for example, if let's say you were happy, you have no problem whatsoever, let's say like you're very wealthy and you have no disease whatsoever, then why would you need to be here at the temple to learn about Pure Land? How many rich people you know of can hope to be born in Western Bliss Pure Land? Okay? Nhiều khi cái duyên nó như vậy, cái duyên nhiều khi Phật Bồ Tát giúp mình bằng cách là cái phước mình cho mình nhiều khi mình bị họa, mình bị nạn. Trong bị nạn như vậy, nó có cái dùng nó là thức tỉnh lại. Mình phải đổi. Tại nếu mình tiếp tục đi con đường ở đây bây giờ thì nó sẽ đưa tới cái đường bế tắc, đường kẹt, thành phải kiếm đường khác. Thì nhiều khi cái phước của mình thấy được cái đường khác, mình đi tìm tòi cái đường khác. Chẳng như cái bà này, nếu bà không có bệnh, nếu bà sung sướng, như những người khác, người ta giàu có, ta sung sướng, ta khỏe mạnh này nọ, thì đâu cần để kiếm cái gì để mà giải thoát đâu. Không có nhu cầu gì hết. Okay. Phải có cái nhu cầu mình đi kiếm mới gặp được cái pháp giải thoát. Okay. Cái đó là cái đó là cái đức tính của cái phước, cái nature của cái phước mình là như vậy. Okay. This is why it's so important. It's so important to keep on planting blessings. The more blessings you have, when they mature, you escape all kinds of problems. Bởi vậy cái quan trọng bên đại thừa mình là mình phải dạy Phật tử, là khuyên Phật tử là phải biết bố thí. Càng bố thí càng nhiều, cái phước điền mình càng nhiều thì lúc nó chín mình sẽ được giải thoát. Càng nhiều mà cái cơ hội nó thành tựu nó nhiều hơn. Okay? Does it help? Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.以前是不会相信的，真的吗？很好很好。那么妙很好很好let me translate. She says what I said seems to make a lot of sense to her, because she says when she was in mainland China, nói có cái lý có lý lắm, tại vì lúc bà còn trẻ, lúc 32 tuổi ở bên Đại Lục bệnh nặng dễ sợ. She was very sick. Was bedridden for a long time. Bị liệt dương luôn. Bác sĩ chữa không được. The doctors could not help her. And so people come and suggested her to try the ghosts and the spirits
healing. Liền một nhóm người tới khuyên bà nên thử mấy tụi quỷ thần, thử là có chữa được không? Không tin. Amazingly, on her deathbed, when she was at bad shape, she would not believe in the ghosts and spirit, that round. How come? But when she heard about Jing Kung Fa Shi is a Dharma master. Jing Kung is a Pure Land, well-known Pure Land Taiwanese master. Thì nghe thầy Tịnh Không nói về pháp tịnh độ, thì bà này mới bắt đầu niệm A Di Đà Phật, niệm Quán Thế Âm Bồ Tát. Bỗng nhiên niệm một thời gian một cái là gặp một thầy châm cứu 2-3 tháng sau khi bỗng nhiên bớt, right? Yeah. So she heard of Master Jing Kung about Pure Land Dharma Door, so she recited the Buddha's name. Would not go to the ghosts and spirits, mind you. When we heard about the Pure Land Dharma Door, she said, okay, let me recite Amitopo, and then one Yin Bodhisattva, one Yin Pusa. And after reciting for a while, she met another acupuncturist who helped her, and within 2-3 months, she healed. She could move. She got well, much better. Okay. So again, it's a nature of your blessing. Cái này là cái bản tính của cái phước mình đó. Khi mình có phước á, tụi quỷ thần nó tới, nó đụng mình không được, mình không tin tụi nó được. Nó làm gì này mình không tin. If you have the blessings, when these ghosts and spirits dharma come to you, they can have no way of convincing you. For example, Vietnamese, they have something called right now huyền bí. Bên Việt Nam bây giờ có cái nhóm huyền bí, quý vị nghe không? Yeah. Là rất là thịnh hành bây giờ. Tài tử với là ca sĩ nó theo rất là đông. Tụi nó tầm bậy không, nó lên cơ, nó nói tầm bậy tầm bạ không à. Okay. A lot of Vietnamese singers and well-known people follow these ghosting, where they actually allow ghosts to possess you and they tell you about the past. Mấy cái tụi nó nhập cơ lên đồng này nọ, là mấy tụi tầm bậy không? I tell you that they don't know. They don't know. They're just fooling these people, fooling our legs. Họ bị bịp mà không biết. Okay. Tại vì không có phước, bị còng tụi nó. Còn khi mình có phước á, nó tới nói cho mình không tin được, phải không? Làm gì làm cho mình không cách là mình tin được đấy. Whereas when you have the blessings, whatever they do, whatever they tell you, you will not believe. That's what happened to her. Whereas when you hear about that, say Amitabha and One Yin Bodhisattva, I say, that's what I should be trying. That's exactly the blessing, nature of blessings. Bởi cái phước mình ở chỗ đó, mình nghe tụi tầm bậy, mình không lọt vào tụi tầm bậy. Mình nghe cái tên A Di Đà Phật, nghe tên Quán Thế Âm Bồ Tát á, tự nhiên mình tin. Okay? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? 989. Doing good. People should be doing meritorious deeds like making offering a triple jewel. Làm chuyện tốt. Nhất là biết cúng dường cho Tam Bảo. Here it's kind of difficult because it's very difficult in this day and age, especially in this country here where people don't know about triple jewel and leave alone making offering triple jewel. Okay. Những cái xứ này, Phật giáo bên xứ này nó còn mới sơ khởi. Nhất là Phật giáo Đại thừa còn sơ khởi, thành không biết gì Phật giáo, làm sao biểu họ cúng dường Phật giáo bây giờ. So it's rather difficult thing to do, but really it has to do with the superior kind of fields of blessings. Để cái Tam Bảo là cái phước điền tối thượng. And when you do good and you help others, you will encounter good fortune. Làm tốt á, thì gặp được chuyện tốt. Because bad things cannot come to you. Tại vì cái chuyện ác sự nó không thể tới mình được. Okay. This is why it's so important to do good. Thành ra bởi vì tu hành á, cái căn bản tu hành á, làm chuyện tốt.
Okay? It's not about understanding. Tu hành không phải là hiểu. Tu hành là làm tốt. It's not about understanding. It's about doing good. Okay? 990. 990. The Buddha said to the ghost kings, it is excellent, excellent, that all you ghost kings and Yama are able to protect good men and women in this way. I shall tell Lord Brahma and Lord Shaka to see that you are protected as well. When this was said, a ghost king, the assembly named Ghost King, Lord of Lifespan, said to the Buddha, Well, honored one, my conditions are such that I'm Lord of Lifespan of humans in Jambudvipa, and govern the time of their birth and death. My fundamental vows are based on a great desire to benefit people, but living beings do not understand my intent and go through birth and death uneasy. Why is this? Đức Thế Tôn khen chú quỷ ác độc, lành thay, các người với Diêm La ủng hộ được như vậy những thiện nam, nữ đẳng. Như Lai cũng báo Phạn Vương và Đế Thích để vi hộ cho các người. Lời ấy nói xong, trong pháp hội có một chú quỷ tên chủ sinh mạng thưa với Phật. Bà Đức Thế Tôn, bổn nghiệp duyên của con là chủ trì sinh mạng của người diêm phù. Lúc sanh cũng như lúc chết, con chủ trì cả. Bản nguyện của con rất muốn ích lợi cho họ, nhưng tự họ không biết ý con nên sinh và chết đều không yên. Tại sao như vậy? Mạng sống, lifespan, is under the control of this ghost king. Cái chú quỷ sinh mạng này là nó phụ trách về họ. Cái chú quỷ này quyết định mình sống bao lâu. Okay. However, there's a hierarchy. Như điều mọi người có chia công tác ra. All the ghost kings have to report to Chakra. Những chú quỷ đó, nó có giai cấp đàng hoàng trong cái cuộc sống này, trong cái vũ trụ này có giai cấp. Những cái chú quỷ nó đều phải tuân lệnh của ngài Đế Thích, Chúa Trời đó. So the Christian God is very powerful. He commands all these ghost kings. All right. So in our world, the Christian God or Chakra is very influential. But he's influential in the area, in the realms where the heavens are connected to our human realm. Okay, and then above him there is the first dhyana heaven king that Chakra needs to report to. Rồi cái Đế Thích là phải tuân lệnh của ngài Chúa Trời của cảnh sơ thiền. That's our hierarchy. That's the order that is maintained in our cosmos, in our world. Cái thế giới mình như vậy, nó có cái giai cấp đàng hoàng là Chúa Trời, xong trên Chúa Trời có Đế Thích, Chúa Trời là Đế Thích, trên Đế Thích thì có Phạm Vương. Phạm Vương là rất có thế lực. Okay. Now anyway, the ghost king here says they don't understand my intent. Chúa Trời nói là họ không hiểu cái ý của tôi. They don't understand that their lives are short and they have disasters is because they are self-inflicted, not any of the ghost kings doing. Không hiểu ý tôi tại vì họ không cần sâu sệt tôi. Tại vì nếu họ tự chủ đấy, nếu họ làm tốt á thì chuyện tốt nó xảy ra. Còn cái chuyện họ sinh mạng họ ngắn lại, họ cuộc lại nó tại vì họ làm bậy, chứ đâu phải tại cố tư hại họ đâu. Okay.
Therefore, it's important in life to live our life. Bởi vậy khi mình sống you have to act with respect. Sống, cái căn bản của sống là phải biết kính trọng người khác. Okay, you understand and live by the principles. Rồi mình hiểu cái pháp lý. Mình sống theo cái pháp lý đó. Biết trái. Okay. And then your comportment and your protocol or your etiquette affect the length of your life. Rồi cái oai nghi của mình, cái tư cách của mình nó ảnh hưởng tới cái mạng sống của mình. Okay? So in brief, you're doing good, you lengthen your life. You're doing bad, you shorten it. Nói cái khác, là mình làm tốt thì sinh mạng mình nó kéo dài ra. Mình làm xấu, mạng mình nó cụt lại. Cái sinh mạng nó không có khẳng định. Your life is not fixed, your lifespan is not fixed. It can be extended. Cuộc sống đó, mình có thể kéo dài ra, hoặc có thể làm ngắn lại. It can be extended or can be shortened. It's up to you. Tùy mình hết. And this is what I find fascinating about people. Cái này tôi thấy tôi rất là thấy lạ lắm. Bởi vì that's why a few months ago I wrote an article and posted an article on our website about unhealing illnesses. Hồi trước cách đây vài tháng tôi đăng một cái bài nói pháp ở trên cái võng cái internet, cái website của chùa mình. Thì là giảng về làm sao mà chữa bệnh. Okay. When you're sick, if you're sick, you do good, you lengthen your life. Lúc mình bệnh, mình làm chuyện tốt thì cuộc đời mình nó dài ra. Người ta không biết chuyện này. Okay. For example, what happened in the routine when she said, I was told to recite Amitabha's name one year. Okay, that's her doing good. When it happens, she has a response right away. Chẳng hạn như cái bà hồi nãy bà kể chuyện đó, cái bà đã bệnh liệt dương đó, mà nghe tên ngài danh hiệu ngài A Di Đà Phật, là ngài Quán Thế Bồ Tát niệm một cái, bỗng nhiên người được gỡ. Cái đó là làm chuyện làm tốt đó. You see that? Right there in front of your eyes. You see that routine? It's doing good right there. That lengthens your life. It's a good thing because if you believe in the ghosts and spirits, that way you have been doing the evil. Ngược lại, hồi nãy bà cũng đó bà tin theo tụi quỷ thần, bà đi theo đường tụi nó đi làm bậy là ngủm củ tỏi rồi. I wouldn't have shortened your life. You wouldn't have a chance to be here today. You see? Doing good right there. Reciting Buddha's name is doing good. Niệm Phật là chuyện làm chuyện tốt. Kéo dài sinh mạng. Okay? It lengthens your life. Reciting a strong mantra lengthens your life. Okay? And this is what most people don't realize. Bởi vì người ta không hiểu. Người ta bệnh ta không hiểu chuyện đó. Bệnh nó làm tốt sẽ kéo dài sinh mạng. Chẳng phải, I know some people who are sick and the American doctors give up hope on them, so now they're traveling the world to try to find a cure. Có những người tôi quen bệnh, bác sĩ ở xứ này nói là bỏ tay rồi, giúp không được nữa. Bây giờ họ làm gì? Họ đi coi mấy nước khác để kiếm thầy để mà chữa. If I were them, những người đó thay vì mình bỏ tiền ra đi du lịch qua những xứ khác, those people, instead of spending a fortune on traveling and looking for trying new and different medicine, okay, I would use part of that, invest part of that into make an offering, a triple jewel, and ask for help.
They don't know that. Who would believe that? Huh? Who would believe it? Người ta không biết rằng thay vì bỏ biết bao nhiêu tiền với cái công khó mình đi làm như vậy, thằng bỏ một tí vốn vào để mà cúng dường Tam Bảo, cầu cứu Tam Bảo là có cảm ứng. Mình không biết chuyện đó. Nó dễ sợ như vậy. Có lòng tin sẽ có cảm ứng. You have faith, you obtain a response. You don't have faith, you cannot be helped. Không có lòng tin, không cách nào giúp được hết. Nó khổ như vậy. Muốn giúp chứ, đâu phải mình không muốn giúp đâu. Okay. 994. When humans in Jambudvipa have just born children, lifetime lifespan continue. Be they boys or girls, or when they're just about to give birth, good deeds should be done to increase the benefits of the household and thus cause the local spirits to be immeasurably pleased. The spirits will then benefit the entire family and protect the mother and child so that they obtain great peace and happiness. After the birth, all killing and injuring for the purpose of offering fresh foods to the mother should be carefully avoided, as should having large family gatherings with drinking wine, eating meat, singing, making music, and playing instruments. For all these things can keep the mother and child from obtaining peace and happiness. Vì người diêm phù mới sinh, không kể nam nữ hoặc lúc sắp sinh, thì chỉ nên làm lành để tăng lợi cho nhà cửa, làm thổ địa hoan hỷ vô lượng, ủng hộ cả mẹ lẫn con, cũng được đại an lạc, ích lợi quyến thuộc. Lúc sinh rồi thì phải hết sức thận trọng, tránh sự sát sinh để kiếm vị tươi, cung cấp sản phụ hoặc để tụ tập thân quyến, uống rượu ăn thịt, ca hát đàn thổi. Nếu làm như vậy thì làm cho cả mẹ lẫn con không được yên vui. At time of birth, mới sinh, we should do good to benefit others, meaning we benefit others, and when that happens, you obtain protection to the household. Lúc mới sinh ra phải nhớ làm chuyện tốt, làm chuyện tốt thì làm chuyện tốt thì làm tốt là giúp những người khác. Thì như vậy thì cái gia đình nó được bảo vệ. The local earth spirits, the ground spirits, những thổ địa đó, they will surround and provide the protection. Những thổ địa sẽ bảo vệ và bảo vệ cho mình. And so that's their function. Their function is to they adore good deeds and so they provide the protection to those the good doers. My mind a little bit foggy today, so I'm not sure what this last sentence here means. What does it mean to you? Yeah, the ground spirits. Oh yeah, okay, that's right. Lý do những cái thổ địa nó xảy ra họ làm thần đó, là tại vì là kiếp trước đó, là họ thích làm tốt nhưng họ không có tu. So in prior life they enjoy doing good but they don't cultivate. So now the blessings manifest in the form of them becoming ground spirits to support goodness. Thành bởi cái phước họ nó chuyển ra một cách họ có cái phước để giúp người ta làm phước, làm tốt.
Cho nên không có phước để mà tu. They don't have the actual blessings to cultivate. Okay? Two branches, blessings and wisdom. That's why Mahayana, our Mahayana Dharma is we have both, need both, they have the balance. Otherwise, you veer in the area where you lose control or your destiny. Bởi bên mình nhóm mình chú trọng vừa tu vừa phước vừa huệ đó, vừa định vừa huệ, vừa phước vừa huệ vì vậy đó. Tại vì nếu tu một bên không thì sẽ bị mất thăng bằng. Bên Nguyên Thủy chẳng hạn thì họ tu, họ chú trọng về cái định, và họ cũng chú trọng về cái phước. Tại đó họ tới tứ quả là họ kẹt cứng. So the Hinayana they stress samadhi cultivation or wisdom cultivation. When they make it to fourth stage arhatship, they haven't planted enough blessings to escape being stuck in fourth stage arhatship. Bởi vì cái pháp họ kẹt cho đó, họ tu, họ tới họ cái pháp mà hay đó, dù họ đã đắc tới tứ quả, đem tới tứ quả này, đều họ cái lỗi lầm họ là họ không có trồng cái phước để thoát cái bị kẹt ở tứ quả, thành nó thiếu thăng bằng. That's why they lack balance. Okay. 998. Birth is an occasion for celebration, but be careful. This happens too often. Tức cười đọc cái kinh Địa Tạng mới thấy rằng là mỗi lần cái chuyện sinh con mới ra, là mới đẻ con ra mình vui mừng dễ sợ, mình mở tiệc. Cái khổ là cái tiệc, lúc mình mở tiệc đó mình tạo nghiệp cho con mình, nó tạo gây cái họa cho con cái mình. What people don't realize that when you create these celebration things, they are actually causing problems for the newborns. That's why the sutra here spells it out. Bởi kinh Địa Tạng, ngài Địa Tạng rất là từ bi, ngài nói rõ ràng nữa. Biết thông thường mình đẻ con ra mình khao cái gì, không được, phải cẩn thận, làm cho đúng, đừng có làm bậy. So when you have this celebration, make sure you don't indulge in fresh food, or you buy live animals and then kill them for your celebration. Truyền thống mình, những người Á Đông muốn mấy cái lễ, mấy cái cơ hội như vậy là giết heo, giết vịt, giết gà để mà thưởng thức. Or you drink wine, hoặc là uống rượu. Fresh food, in Asian, for example, they have this tradition of killing the pigs and when they're still fresh. You know, you don't know this because if you go to a farm and have a pig slaughtered and you bring it back and cook right away, it's much fresher, much better than buying from the supermarket. This is why the Asians, they still love to go to the farm or raise a duck or chicken in the backyard and then sacrifice them. So you know what I'm talking about. Much better, much fresher. This is what it was meant by fresh food. Cái người Á Đông mình thích cái gì tươi càng tốt. Cái tươi đó là phải giết nó, phải sát sinh, tạo cái nghiệp sát sinh. So you're creating the killing karmas here. Okay. Attached to the newborn. Mình tạo cái nghiệp sát sanh, mình gắn cho cái người con mới sinh ra. Cái khổ như vậy đó. Or you drink wine that plants the seeds for stupidity. Uống rượu để trồng cái nhân để vô minh, gắn cho người con mình. You're attached to the newborn as well. Eating meat, ăn thịt, you cut off the seeds of kindness and compassion. Ăn thịt á, okay. I don't mean to offend those of you who are not vegetarian. Xin lỗi quý vị mà quý vị nào còn ăn thịt đó. Ăn thịt á là nó thiếu từ bi. Okay. Singing, making music and playing instruments, ca hát đàn thổi, thì you become scattered. Tâm mình nó tán loạn. Yes.
Scattered meaning you become dissipated. You cannot concentrate. You cannot tell right from wrong. That's when you create offenses. You're ripe to create offenses. Yes. It makes you scattered, absolutely. Yes. Except for when you play it to make an offering, the super jewel, that's different. Okay. On the other hand, actually the cases where actually the professional pianists, they enter samadhi while playing the piano. But it's because they do it, not because of true cultivation. There are always exceptions. But the idea here is when you're singing, playing music, and playing instrument, here refers to the fact, in the spirit of celebration, when doing things, these things are designed to make us scattered. I'm not talking about the professional pianist, piano player. Okay? Does that clarify for you? Hỏi là mình ca hát như vậy, mình tán loạn là sao? Tán loạn có nghĩa là cái tinh thần mình nó bị nó không có định, nó lung lạc thì thích làm bậy. Thế lung lạc là cái mình thiếu sáng suốt là làm bậy, mình không biết là bậy, biết quấy, biết là trái. Yes. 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 Absolutely. No, not necessarily. I've seen people in the pubs and bars who are performers who are very, very concentrated. It's not a problem. Not a problem at all. Yeah, that's different. Yeah. And when when professional performers in those places, they're very concentrated. It's the people, the crowd who are there in a merry mood where they're drinking and they're enjoying themselves. And the nature of their enjoyment is that they want to be scattered by choice. So doing the singing, playing music, and playing instruments here makes them more scattered. It's self-inflicted. This is what's fascinating to me. This is not a condemnation of the performance. A condemnation of people who abuse these things and think it's good for them. It's not. Cái này không phải mình chỉ trích những người gọi là sướng ca vô loài, như người Việt Nam có cái câu nói sướng ca vô loài, không phải như vậy. Những cái người mà trong nghề ta làm như vậy, ta rất chú tâm. Ông này ông nói lúc mà ông là một ca sĩ, ông nói là lúc ông hát, ông hát trên ông hát trên sân khấu thì ông rất là chú tâm. Thì tôi không nói là những người này là làm cái tâm nó tán loạn, tôi nói diễn tả những cái người á mà trong cái tâm họ là muốn vui chơi, thành ra họ ca hát, họ nhảy, họ đàn, họ đánh đàn đó để họ cái đó dùng cái đó phương tiện để mà cái tâm họ càng ngày càng tán loạn, càng lung lạc hơn nữa. Ok, tưởng như vậy là hay, cái khổ là vậy đó. Không biết là khổ. Yes. Yeah, that's. Yeah, so they get scattered. Yes. No harm. No. Kể gì?可是问题就是那不理想的。
bà nói là buổi chiều cuối tuần đó là hai chị em bà này chị em thương nhau dễ sợ, rất thương nhau, dễ thương lắm, cái cặp chị em dễ thương lắm, cưng nhau dễ sợ, ôm ấp nhau, dẫn nhau đi đâu làm gì, không phải đi rượt trai, đi ra để hát karaoke. Nên bà đính chính mà nói tôi làm như vậy là tại vì tôi muốn cô khuây khỏa chứ đâu có làm gì bậy đâu, để cho mình quên cái sự khó nhọc trong tôi, mình khuây khỏa. Thì tôi nói cái đó có lý, đâu có hại gì đâu. Tôi nói tôi đồng ý, nhưng nó chưa phải là lý tưởng thôi. I'm saying there's nothing wrong with that because she and her sister they are very protective of each other and very close. So it's a form of bonding. This is very very important. Cũng ok, không phải quan trọng. Chuyện tốt. Now she admits she does it too. She brings her children to go do karaoke as well on the weekend. Ai hồi lắc đầu today. Cái miệng chưa muốn chỉ trích người ta, ngày hôm nay mình hên vậy sao? Anyway, so it's a good thing. Why is it a good thing? Let me tell the good thing about that. Cái chuyện nó tốt tại sao? Because it's a time to bond. Lúc đó lúc mình gần gũi với người thân của mình. Đúng không? Cực nhọc quá. Mình về cuối ngày mình đi làm á, mình đi về mình cái nhăn mặt, mình mệt quá nên về gặp nhau nhăn mặt. Cuối tuần mình giải trí. So it's important. On the weekend, weekdays it's so hard already going to work, coming from work. Going home from work. So weekends is important to bond and get away from that. That's very important. Okay? But to a certain point, đều tùy lúc thôi. Tùy lúc thôi. If you do it, what is meant here is excessive. Cái phần này á, for sure, this part, singing, making music and playing instrument, cái phần mà ca hát đàn thổi này mà làm nhiều quá, làm quá đáng á, thì cái tâm hoàn toàn nó tán loạn. So you go from distraction, getting away from the pressure, to relieve from the pressure. If you overdo it, that's when it becomes harmful. Làm vừa thì không sao, chuyện tốt. Mà làm quá đáng thì nó có hại. Thì hiểu như vậy. Okay? So, yeah. But you know, it's important to have fun together. Okay? But họ kín đáo đó, hai chị em chỉ hát nhỏ với nhau thôi. Nothing wrong with that. You gotta have fun with a loved one. Mình phải khuyến khích là phải có cái vui chơi với nhau. Okay. Yes. You should go every now and then. It's nothing wrong. Yeah, now you become boring. You become so boring. Yeah, it's the nature of that is wisdom. Cái cô này câu hỏi, that's a very good question by the way. Cô này câu hỏi, lúc trước á, cô với bạn cô thích đi karaoke lắm, bây giờ không thích nữa. Tại sao như vậy? Có chuyện gì lạ? Tôi nói chắc già quá rồi. Không có, tôi đùa. Nó khác như vậy này. The difference is that before you enjoy that, now you don't enjoy it anymore. Lúc trước thì thích, bây giờ không thích nữa. Tại sao như vậy? Anyone? Ai biết tại sao? Ngoài ra là besides the fact that she might be becoming nuts, nhiều khi cô này điên rồi mình không biết được. Another reason, ai biết lý do nào khác nữa không? Your value system changed. You changed as a person. What's important to you has changed. What is fun to you has changed. Lúc trước á, thích nó khác. Bây giờ sau khi tu thời gian, cái thích mình nó khác. And this is why, what did I teach you when you first started? Bởi vì lúc trước á, mình còn trẻ, mình thích cái chuyện mà bay bướm.
Bây giờ mình tu rồi mình không thích nữa. Tại sao như vậy? Lúc cô này mới vào tôi dạy cô. You remember what I taught you? I taught you to go home and spend time playing games with your husband. Just watch him play. Okay. Thì lúc đó cô này vào rồi, cô có định lực một cái, tôi dạy cô về nhà là mỗi ngày bỏ thời giờ ra bên chồng mình để ngồi bên cạnh để ông chơi với ông thôi. Okay. What was that Dharma? You understand the nature of Dharma now, Janice? To bond, để mình vui, mình có cái sự liên hệ với người thân của mình. And what else? Mahayana is that even though you don't enjoy it, you can enjoy it. The joy can come from him. Mặc dù mình cái trình độ mình không thích làm như vậy nữa, nhưng nếu bên cái pháp tu hành của mình, cái vui có thể từ mình hoặc từ người khác đem tới cho mình. Mình học bằng cách đó, mình gần gũi người thân của mình thì mình thấy cái vui của người ta, mình vui hưởng đây cái vui của người ta. Đó là cái cách mà mình liên hệ người ta luôn. It's another form of bonding right there. It's very important. Young people don't understand the importance of bonding. Not only in terms of enjoying themselves, but take the joy from their partners. Okay? So your life is more complete, your joy is more complete. Any questions, comments? Now you don't enjoy it anymore, but that is not necessarily bad. Is it? Because right now, even not you, but Amy, she's at the state now where she's at her level. She doesn't, she's not into those things anymore. But last year she was important to her. But now it's not that important to her anymore. That's all. Nothing wrong with it. You don't enjoy it as much as before. It's called wisdom. It's called growing. It's called growing up. Mình dạy Phật tử khi người ta tiến bộ, mình thấy được cái cảnh giới, cái việc hàng ngày lúc nào quý vị dạy thấy cái trình độ người ta rồi, người ta đổi theo cái trình độ người ta. Như bác Thân Hương chuyên môn là ngồi suy nghĩ, ngồi tính toán, so đo, đúng không? Có đời chung so đo không? Bây giờ mình ngồi tỉnh bơ, ngồi tà, đúng không? Nhã đó, bây giờ xả nó được. Cái đó tại được tới cái trình độ mình có thể xả được rồi. Còn cái người mình chưa đủ trình độ, mình phải ưu tư, mình lo, mình bấu vào cái mà nó quan trọng cuộc đời mình. Tại mình chưa đủ sức để mà xả. Giờ xả, chứ ngồi yên. Thấy cũng được, không thấy cũng được, đúng không? Nhưng trước phải ngồi, tôi phải hiểu chứ, tôi phải nó, bây giờ không đòi. Cái đó là cái huệ đó. Hay là cô Amy cũng như vậy. Cô không tới cái trình độ mà cô đang theo đuổi cái đó nữa. Cái đó là cái tự do của mình, cái sướng của mình là đó. Mình được cái tự do, mình được cái tự chủ. Còn mình sống, mình phải bám víu vào, mình thiếu cái tự chủ, mình thiếu cái sáng suốt. Sống là lúc mà mình cần, mình bám víu. Khúc mình không cần bám víu. Chứ hiện cuộc sống người ta phải bám víu, tại người ta không có cái sự lựa chọn được. Tội như vậy đó. Cái Phật Pháp mình dạy người ta phương pháp để mà xả. Mình không cần mình phải xả. Mình không cần mình xả không được là mình kẹt. So Mahayana, the nice thing about Mahayana, I was telling about Jin Xiang here, is that when she first came a year and a half ago, last year, she's a very calculating person. Same thing with Randy and you. You guys have to know what you do. Now at her state, she sits there and she relaxes. She knows how to be relaxed. Right, Randy? You know when you are able to relax when you put your mind to it. You can put everything else beside. You can blank out if you choose to. That's letting go right there. Before you could not. Before you said, I need to worry about this, I need to worry about that. There's so many things in your mind. Now you have a choice. What to worry, what not to worry. And when to worry about. That's wisdom.
because you never worry enough. When it comes to worry, it's just never enough. So when is wisdom? When to worry about it? Okay, that's wisdom. Makes your life much better off. Okay, you have more choices. Okay, where are we? Ở đâu rồi? All right. Any questions? So progress is gauged in karaoke. Thành cái tiến bộ là mình hát karaoke, as well as the ability to let go of karaoke as well. Tiến bộ mình có thể thích karaoke, mình có thể xả karaoke. Okay. All right. 999. Birth celebration, giving birth to a son. Nhớ kinh Địa Tạng nhắc lại, nhớ lại. Okay. Khi mà sanh đẻ con, okay, mà muốn mừng nó, chúc mừng nó, not appropriate to kill. Đừng có tạo nghiệp sát sanh. Please do not kill. Đừng giết chúng sanh. Okay. Because the humans without children are grieved, and with children they're happy. Ngay người chúng mình nữa, những loài người nữa, có con không mất con thì đau khổ, có con thì sung sướng. We should all realize that animals, birds and animals, they also love their children. Phải nhớ rằng loài cầm thú đó, loài chim với lại chóc đó, nó cũng biết thương con đó. And if we celebrate the birth of our son at the expense of their children's lives, how can we be at peace or have fun? Thế nên mình vui mừng bằng cách là giết cái con của người khác, thì làm sao tâm mình yên được, làm sao mình sung sướng được? Okay. 1000. Why? Huh? Yeah. Lots of slides. This is coming on the second year. Con này cũng nói sao nhiều tấm như sao, nói cái năm thứ nhì, nó giảng kinh năm thứ nhì rồi. Why? At the difficult time of birth, there are uncountable evil ghosts, such as Wang Liang, goblins and spirit beings, who desire to eat the strong-smelling blood. I quickly cause the earth spirits of that household to protect the mother and child, allowing them to be peaceful and happy and to obtain benefit. When people in such households see this benefit, they should establish merit in response to the earth spirits. If instead of doing this, they harm, kill, and assemble all the relatives together for feasting and playing, they will undergo a retribution for this violation which harms both mother and child. Tại vì sao? Vì lẽ lúc sinh nở có vô số ác quỷ, võng lượng và tinh mị muốn ăn tinh huyết hôi tanh, chỉ vì con đã sớm ra lệnh linh kỳ của nhà cửa thổ địa, nên họ lo hồ về cho mẹ con khiến được an lạc và lợi ích. Bọn họ vì thế an lạc thì đáng phải biết làm phước để đáp tạ thổ địa, ngược lại sát hại và tu tập quyến thuộc mà yến tiệc. Như vậy là phạm tội và phải tự chịu tai họa, mẹ con cùng bị thương tổn. With every single successful birth, mỗi lần mà sinh đẻ con mà có sự thành công, okay, it's because of the fact that they obtain some protection. Sinh đẻ mà thành công tại vì được giúp đỡ, được bảo vệ. There are some troublemakers called Wang Liang and Jing Mei.
Có những cái loài quỷ tên là võng đường với là tinh mị. Okay. Including mountain and water essences. Many different kinds. Có đủ loại hết đó. Cái tuổi này đủ loại hết. They all come at birth time and fight for food. Nó nghe khi mình sanh đẻ một cái, nó tới nó giành nhau nó ăn. Ăn gì? Ăn cái đồ tanh tươi của mình. They eat all these stuff. Okay. Like vultures and scavengers. Như hâu vậy đó. And so at every single birth, okay, is an attraction. Every single birth event attract all these beings to come over and feast on the birth impurities, defilements. Khi mình sinh đẻ ra là những cái tụi quỷ này nó tới, nó bị thu hút tới để nó ăn. Đây là buổi tiệc của nó. This is the feast. Dễ sợ như vậy. Every single birth is a feast for them. Mỗi lần sinh đẻ ra là một cái đại tiệc của tụi nó. Mà để tụi nó tới, if you allow them, you come and feast. Unrestrained. Để cho nó tới, nó sẽ làm hại, gieo hại cho mẹ con. They will inflict harm to the mother and child. Okay, isn't that fascinating? How much people don't realize that all these successful births are because of this ghost king's protection. Họ không biết rằng cái chuyện sinh đẻ mà thành công đó, là nhờ ông chú quỷ nào cũng bảo vệ cho, cái thuộc hạ cũng bảo vệ cho. Okay? And little do people know that when a child is born is a very joyous event for the heavenly spirits, and they chant 1,600 different sounds. Quý vị không biết nữa, mỗi lần sinh ra một đứa con á, là các vị thiên thần á, rất là hoan hỷ, rất là sung sướng, rất là vui vẻ, ca hát. Có biết chuyện đó không? Birth is a very happy event for them. Okay. On the other hand, on the flip side, ngược lại bên kia, there are yakshas and rakshasas who enjoy eating human fetuses. And ngược lại, có một những loài già xoa với là la sát đó, nó chuyên môn nó giết những cái bào thai. Còn chứ mình không đẻ ra được, không sanh đẻ được. Okay. Or they can inflict harm during pregnancy or kill the child at birth. Yeah. Hoặc là họ làm cho sảy thai, hoặc là họ giết đứa con bé khi mới sanh ra. Tụi quỷ này như vậy. This is from their own prior killing karmas. Chuyện này xảy ra, những người có bị tai họa như vậy là tại vì lúc trước tạo cái nghiệp. Okay. Tạo nghiệp sát. Not because of the earth spirit's failure to provide protection. Mặc dầu mấy chú quỷ sinh mạng này muốn giúp được, cũng không giúp được, tại cái nghiệp nó nặng quá rồi. Chú quỷ không đủ sức để mà giúp. You have to realize that this lifespan ghost king here, his job is to provide protection for you to have a good birth. Ông chú quỷ sinh mạng này muốn bảo vệ cho mình để mình sinh đẻ thành công. Ông muốn mình thành công. Nhưng tại cái nghiệp nó nặng quá, ông không đủ sức để mà giúp mình. Because our prior killing karma is so heavy, they cannot provide protection to you. They help us. Okay? (1004). Moreover, when the humans of Jambudvipa are on the verge of death, thy desire to keep them falling into the evil path, regardless of whether they have done good or evil. But how much is my power to do so increased when they have cultivated good roots? When a practitioner of good in Jambudvipa is about to die, there are hundreds of thousands of ghosts and spirits of the evil ways who transform themselves and appear as the parents, relatives and friends of the dying in an attempt to lead him to fall into the evil path.
How much more is this the case for those who have done evil? Lại nữa, người nhiễm phu khi sắp chết, bất cứ họ thiện hoặc ác, con muốn khiến họ đều được khỏi đọa ác đạo. Huống chi từ biết làm lành thì tăng năng lực cho con. Tại thấu diêm phù này, những người biết làm lành mà khi sắp chết vẫn có trăm ngàn ác đạo quỷ thần hoặc biến làm cha mẹ cho đến chưa quyến thuộc. Những kiếp người chết làm lọt ác đạo, huống chi những kẻ vốn chỉ biết làm ác. He's speaking the truth. Kể ra cái chuyện xảy ra khi mình chết. While the prior section he talks about birth. Phần trước ông nói về cái phần sinh, bây giờ phần chết. Now because he watches us from birth to death. Ông chú quỷ này, ông lo mà trách nhiệm, ông phụ trách cái chuyện mình sinh, chuyện tử mà. Hồi nãy ông nói chuyện sinh, bây giờ nói chuyện tử. Okay. At that time, this guy also wants us to have a good death. Ông chú quỷ này muốn giúp mình giúp đỡ mình cái mình lúc sanh tử, lúc mình tử ông muốn giúp đỡ nữa. Why does he want to help us? Tại sao ông muốn giúp mình? He says here that at that time people are harassed, especially even good people, good doers are harassed. Okay. Nói rõ ràng lắm. Những người mà sống cuộc đời an lành đó, người tốt đó, lúc mà chết đó, cũng bị tụi quỷ tới nó bảo vệ, nó hãm hại. Nếu người mình làm xấu, người ác nữa thì cái nó còn nặng hơn nhiều. So how much worse the worse for the evil doers. And these ghosts have tremendous spiritual powers. Tụi nó thần thông, nó có 5 cái loại thần thông. They can manifest as relatives confuse the deceased. Họ có thể dùng thần thông để hiện ra làm người thân thuộc, để làm cái người chết đó, bị tối tâm. Okay? This is why during that state called intermediate skandha, bởi vì trong cái thế mà trung ấm thân đó, this refers to that state. Okay. Lúc mà trung ấm thân đó là bị bao nhiêu cái loại, bao nhiêu cái tụi nó quỷ nó tới nó hãm hại mình, cố gắng hết sức để nó hãm hại mình. All these evil beings surround us and want to cause us harm. Okay? In other words, this is beyond you. Nói cách khác, cái này quá cái khả năng của mình. Okay? This is why the nature of our existence is that once we die, it's very easy to fall. Bởi vì phải nhớ rằng mình sống bây giờ mình thoải mái, mình có tự tại. Thì khi mình chết tại mình cái tụi này nó ác, nó hung, nó ác quá đi, nó đông quá đi, nó tới nó vây, nó hãm hại mình. Thì thường khi mình chết phần lớn người ta đều đọa. Most of the people who die fall to the lower realms. Most of us, because of this nature of our opposition. Tụi nó dữ quá đi. Okay? Keep in mind that even though it depends on what karma, which karma is mature, gọi là tùy cái nghiệp trước mình cái nào nó chín, nó thành tựu. Even though this lifetime you practice good, and you still are destined towards a bad path. On the other hand, the evildoers can be born to a good path, because maybe at that point in time the good karmas mature. Thành lúc mà nhiều khi cuộc đời mình làm tốt, nhiều khi mình chết mình cũng đọa như thường, hoặc cuộc đời mình làm chết, mình làm ác, mà lúc mình chết mình vẫn được sanh vào cái quả tốt. Là tại sao? Tùy cái nghiệp nào
Thì cái chủng tử nào nó thành tựu lúc đó. Chủng tử lúc mà mình chết đó, chủng tử mà tốt á, thành tựu thì mình được giải thoát. Còn mà chủng tử mà ác mà nó chín á, thì mình chịu đọa, mình sẽ bị đọa. Okay. This is why only Mahayana. Bởi vậy chỉ có bên pháp Đại thừa mình mới có cái pháp để ảnh hưởng vào cái chủng tử cái nào nó chín rồi. This is Mahayana is the only thing that clearly spells out this time, this crucial time point here in our life that enables that has the dharma to help the maturing of these good dharmas, good karmas, good seeds. Chỉ Đại thừa mới có thôi. Only Mahayana. Hinayana does not have it. Bên Tiểu thừa cũng không có nữa. Okay? Let me correct myself. The Hinayana they don't have enough. They're not capable of really overcoming a lot of these karmas, these evil karmas. Nói sửa lại là bên Nguyên Thủy họ chưa đủ sức để mà cải lại mấy cái ác khí, mấy cái nghiệp chướng này. In the Pure Land Samadhi Sutra, Tịnh độ Tam Muội Kinh nói, rebirth in heavens or hells, each path has its own greeting personnel. Lúc mà vào trung ấm thân rồi á, this refers to the intermediate skandha state. Okay, when it happens to you, you heard from me before. Okay, it should not surprise you anymore. Kinh nói lúc mình vào cái trung ấm thân á, cái cảnh giới trung ấm thân sau khi mình chết á, vào trung ấm thân á, thì mình sinh vào cõi trời hoặc đọa xuống địa ngục á, mình biết ngay là cái người tới trước mình là ai. You can tell by the people, the greeting personnel sent your way. Okay, if you are destined for the heavens, the heavenly spirits in heavenly clothing come with music and incense. Nếu mình sanh vào cõi trời á, sẽ nhận ra ngay lập tức là mình thấy mấy thiên thần hiền tới trước mặt mình, mình mặc áo quần đẹp, sang trọng, thơm tho và có âm nhạc để tới rước mình về cõi trời. Okay? If you are supposed to fall, những người mà đáng phải đọa, you see soldiers holding weapons come and surround you. Thì thấy ngục tù nó tới, nó cầm súng, nó cầm binh, cầm đao tới, nó kẹp mình, nó đem đi về. Yes. White and a half. Huh? Mm-hmm. Why black hat? Are you not referring to his dog? Người theo bằng ngựa đó hả? No, I don't know those guys. Okay, they come in different shapes and forms. Depends on who you are and your karmas. Might be them too. Might be the house. Not sure. Now, yeah. It's not good. That's not good. You know you're supposed to fall. Not always. Not always. For example, if you're at a death time, you're gone right away. You don't need to go to see King Yama. For example, the Arhats, at that time, they don't need to go see King Yama because Arhats, 4th stage Arhats are beyond King Yamas. 3rd stage still have to go see King Yama. 8 quả A-la-hán còn phải tới gặp Diêm Vương.
Tứ quả chết một cái là mình đi đâu tùy mình, chứ không phải Diêm Vương quyết định. It's not up to King Yama anymore. You decide where you go. The fourth stage Arhat. Into what? Yeah. They sort of warning, admonition, and say, okay, this is all you deserve. This is all you deserve. Okay. Yeah. Có tội rồi chứ. Tại cái cuộc sống mình, cái tội mình đó, là cuộc sống vừa rồi đó, nó kết tội cho mình, hoặc là kết phước cho mình. Thành ra sao nó không có tội được, có sẵn hết rồi. Thì lúc mình chết á, là cái cuộc sống của mình á, mình làm tốt á, là xấu á, là ông Diêm Vương ông cộng trừ nhân chia lại, ông làm kế toán lại, thì nó tới sẵn. Lúc mình chết một cái là ông Diêm Vương đem sổ đó, ông kéo ra hết. Từ khi mà bác mới sinh ra, mới thở cái thở đầu tiên, tới khi bác tắt hơi thở, là tất cả cái nghiệp bác tạo ra đều có ghi sổ hết. Ok, thành lúc như vậy rồi á, thì tới gặp Diêm Vương chỉ gì nó cái này, cái sổ cái vị được chừng này thôi, có nghĩa là cái vị sẽ đọa hoặc cái vị sẽ thăng. Nó đều cái khổ Diêm Vương như vậy, cái khổ tâm Diêm Vương như vậy, Diêm Vương phải đợi 49 ngày mới có quyền đuổi mình đi được. Thành trong 49 ngày đó, người thân nhân mình á vẫn còn cái cơ hội, người thân nhân, người quyến thuộc mình vẫn còn cơ hội để giúp mình. Là bằng cách là chẳng hạn như họ làm phước, hoặc là hại mình, hoặc là họ làm đám tang xong rồi về uống rượu, rồi họ ăn thịt này nọ, tức là họ tạo tội thêm cho mình nữa. Ngược lại họ tới chùa, họ yêu cầu làm lễ này nọ, thì đang tạo phước cho họ, thì cái phước đó nó cộng thêm vào cái sổ của mình trong 49 ngày đó. Thêm Diêm Vương phải đợi 49 ngày luôn, 7 tuần luôn, 7 lần liên tiếp. Cái lần đầu tiên 7 ngày đầu tiên 7 lần á, thì cái trung ấn thân nó chết một lần, xong nó sinh lại, xong nó sinh lại thêm lần, 7 lần tất cả. Thành ra mình có 7 lần, 7 cơ hội để mà được đi luôn. Nó tốt như vậy đó, cái cơ hội rất là tốt, nó quý như vậy đó. Mình sống bây giờ mình muốn đi, quý vị nghĩ cho coi, bây giờ quý vị muốn vãng sanh á, cái sư cô nhỏ này muốn đi vãng sanh đâu muốn lắm phải không? Phải không? Cô với tôi giống nhau vậy, mình muốn vãng sanh dễ sợ, mình đâu vãng sanh được đâu, mình chịu thôi, mình phải đợi cái duyên tới mình mới vãng sanh được. Còn lúc mà trung ấn thân là lúc mình chết á, 7 tuần mà có được 7 lần liên tiếp mình có thể được giải thoát luôn. Nó quan trọng như vậy đó. Thành cái pháp 49 ngày là pháp đại quan trọng, đại quan trọng. I explained to her. She says the question she has is, when you die, how you innocent? You start a clean slate. No. When you die, you go into an intermediate kind of state. Most of us will, and that means that whatever you done in your past life is tallied up, and then create the judgment where you should be going. Okay. Exception is that when you're fourth stage Arhat, you don't need to go see King Yama. Tứ quả La Hán không cần gặp Diêm Vương. Tại tứ quả là ngoài cái phần quản trị của Diêm Vương là tam quả còn phải gặp Diêm Vương. Third stage Arhat still need to go see King Yama. Is it clear? Okay. Now, I explained to her is that this intermediate kind of the 49 days is of utmost important time period in our life. Because every 7 days, okay, so after it's tallied up, King Yama says, okay, either you go up to the heavens or you fall. But he cannot send you there for 49 days. He has to wait for 49 days. Every 7 days you die once. And you're reborn again as an intermediate kind of form. So you have 7 chances to go. That's how ideal it is. Right now, I was making fun with the Bhikshuni here. I said, you and I want to go to the Pure Land right now. We all want to go to Pure Land, but we can't yet. Whereas when you die, you have 7 chances in 7 days to go.
That's how critical, how opportune of the time it is. This is why Mahayana is 49-day Dharma is one of the biggest Dharma in Mahayana. If you want to extend help, that's the time to help. Because after the 49 days, it's very difficult. Thành ra cái 49 ngày là cái cơ hội đại tốt để mình giúp. Mình giúp người ta giải thoát. Okay? Yes? Sure, you can do it too. Yeah. Yes. But it's still only to the extent you're able to help. But if you're not, you have to be careful about this text. Every little bit helps. Ông này nói trước khi biết người ta sắp chết rồi, trước khi người ta chết á, mình làm công đức xong rồi hướng cho người ta, thì không phải là giúp mà, tại vì trước khi mình như vậy người ta hưởng công đức, ok, để ta làm chuyện tốt cho họ. Nhưng điều phải nhớ như vậy nè, you have to realize this. The kind of help you are able to extend to your loved one or the people you care for is not beyond your ability. Only to the extent of your ability. Meaning that if you are not able to escape birth and death yet, then your help cannot help them escape birth and death either. Is that clear? So you want to help, but that help is really still not optimal yet. This is when you need to be humble and say, hey, I know it's important. I'm going to have to do my part. But if someone else can do it better than me, if I have a chance, I'm going to ask for help. That's even better. Does it make sense? Tôi nhắc lại như vậy. Tại vì mình giúp người ta cái thời gian này, thời gian đại quan trọng để giúp người ta. Nhưng điều ông này ông thích tụng cái chú Lăng Nghiêm, tôi thích tu luyện. Cái tu luyện này mình tạo phước cho người ta, thì mình chỉ giúp phước người ta với cái khả năng của mình thôi. Nếu cái khả năng mình chưa đủ sức mà giải liễu sanh tử, thì mình không cách nào giúp họ liễu sanh tử được. This is not something that the people who do this 49-day thing want to hear. Đây là cái mà những người mà làm cái pháp này người ta muốn nghe cái chuyện này. You have to be realistic, phải biết cái sức mình, phải biết tự lượng sức mình. You understand where you are. If you have ended birth and death, okay, you have a chance to help them escape birth and death. Not necessarily. Even 4-stage arhats cannot help people obtain rebirth of Western bliss Pure Land. That's proven. I've seen it so far. Thành phải hiểu tự lượng sức mình. Chẳng như người tứ của A-la-hán là tự chỉ lo cho mình thôi, chứ chưa đủ sức giúp người khác nữa. Tôi thấy đó rồi. Ok? Thành lúc mình giúp người ta phải biết cách giúp, phải biết tự lượng sức của mình. You have to translate it too, because I know Ruching doesn't worry about this anymore, but she needs to understand this. Okay. Biết tự lượng sức mình. Mình giúp là giúp một chuyện thôi. Mình chỉ giúp với cái sức của mình thôi. Thành ra tôi nói khuyên cái ông này, tại ông này cũng hơi hơi vẫn chưa hiểu cái phần đó, là mình giúp á, làm tốt người ta chuyện tốt, nhưng điều cái sức giúp của mình chưa đủ để người ta giải thoát. Phải hiểu cái đó. Okay? Any questions? Yes. Absolutely. Yes. 7 times. We have 7 chances. You can choose. You know, right now we have no choice. Okay, but wait until our death. But upon our death, we have 7 chances. So, for example, let me tell you, Randy. Okay, last year I sent someone off to Western bliss Pure Land. He was gone. This man here was gone in 10 days. Because we were prepared. He had a rebirth plaque before he dies. So when he dies, we executed a 49-day Dharma. So he has all these blessings accrued. And then the 49-day Dharma, I had to have very little work to be done. That's how happy I was to find out.
Otherwise, it's hard work. I mean, it's uphill battle. Remember, all these guys are surrounding and trying to harm him. So you have to fight them all. It's a lot of work. Let me translate this. Excuse me, hang on to this, because otherwise I forget. I get older and I become forgetful. Phần này phần quan trọng. Ông hỏi vậy. Lúc mình chết á, thì trung ấm thân mình có được 7 lần là mình đi được. Nói bởi cái đó nó quan trọng cho đó. Lúc mình chết á, mình có được 7 tuần mình có thể quyết định đi. Bởi vì cái cơ hội đi rất là tốt. Không có cái nào lúc nào mà tốt bằng lúc đó hết. Ok. Thành ra tôi nói ví dụ năm ngoái á, có một người tới yêu cầu tôi giúp đi á, thì cái ông này á là bà vợ ông á thỉnh của bài vị vãng sinh cho ông trước rồi, lúc còn sống á. Chùa mình mới có nghe, mấy chùa khác không có nghe. Mấy chùa khác phải đợi chết á mới thỉnh bài vị vãng sinh được. Chùa mình á cho phép cái vị thỉnh bài vị vãng sinh trước khi mà chết. Tại sao như vậy? Để soạn đường để mới đi. Hiểu không? Tại lúc mình chết á mới thỉnh bài vị vãng sinh, lúc đó thì nó hơi trễ rồi. Chẳng bây giờ mình tích tụ trước. Cô Phước Tường Nga hiểu không? Thỉnh bài vãng sinh để mình làm sửa soạn trước. Rồi khi 49 ngày ấy, cái ông này lúc 49 ngày ấy, có 10 ngày tôi gửi ông đi ngay tức, có 8 ngày tới 10 ngày ông đi ngay tức. Tôi không nhớ rõ, hình như 8 hoặc là 10 ngày thôi. Ông đi ngay tức, ông không đợi nữa. Nó là như vậy đó. Tại vì mình làm đúng thì nó dễ dàng đó. Còn làm khó khăn đợi lúc cuối mà làm nó cực dễ, cực đại là khó khăn. Tại vì nó biết bao nhiêu trăm vàng tụi ma quỷ nó tới nó vây nó quýnh, nó hãm hại mình. Thành phải chọi tụi nó. Cực kỳ là khó khăn vì không phải những chuyện dễ đâu. Yes, question. Very advantageous. Okay. This is, if you can afford it. This is thing where you see the minimum is that ông hỏi vậy mình thỉnh bài vị trước khi bài vị vãng sinh trước khi mình chết là tôi nói cái chuyện nó rất đại tốt. This is what happens. The minimum is that during 49 days we have the 49 day dharma to help send people off. Okay. Cái quan trọng nhất là pháp 49 ngày. Cái 49 ngày á mình cơ hội rất là tốt để mình gửi người ta đi. Okay? And if you have the means, get the rebirth plaque before that as well. Rồi nếu mà có đủ sức á, thì thỉnh bà vị vãng sinh trước khi mình đi á, thì mình dọn đường để so you pave the way for that. You accrue blessings to our rebirth. You accumulate it beforehand. And then it also for a purpose, the function is after you've gone there, it continues to accrue blessing for you to cultivate in Western Bliss Pure Land. That's our Dharma. Thành bên mình á, mình có thỉnh bài vị, cho phép quý vị thỉnh bài vị trước khi mà đi, để sửa soạn mà đi. Khi mà đi á, 49 ngày á, thì gửi cái vị đi 49 ngày, chắc, cho nó chắc. Xong rồi sau 49 ngày á, thì cái bài vị vãng sanh á, nó tiếp tục tích tụ cái phước đức cho người ta, bên kia ta có phước để người ta tu, ta thành tựu lệ hơn nữa. So our Pure Land Dharma is unique so far. This is why we came out of the Pure Land Dharma. Yeah. Even though I learned from my master with Chinese, so I turned it into an American Pure Land Dharma now. We formulated based on the Chinese patriarch's Pure Land Dharma. Okay, and I'm expanding that because the last couple of years, last 3 years has been experimental for me. 3 năm vừa rồi tôi đang thử tu nung ta la hết. I experiment because you have to remember that the Asian cultures where I come from, people would tell me if I buy a rebirth plaque before they die, am I causing bad luck for them to die early, that kind of thing. So I was reluctant to try that dharma. Lúc trước á, văn hóa mình á, 3 năm vừa rồi tôi thử nhiều cái con đường, cái pháp khác nhau lắm. Thì cái văn hóa Đông mình á, ai cũng ngại là thỉnh cái bài vị vãng sanh trước khi mà chết á. Không phải mình làm xúi quỷ người ta chết sớm sao? Người ta ngại chuyện đó. So
So it's not until people request a rebirth Dharma I allow to happen, I see the result of that. Without the rebirth Dharma beforehand, it's a very hard work for me. Nếu không có cái bài biểu phản sanh trước khi mà đi trong 49 ngày tới á, thì công việc nó cực kỳ khó khăn. Mà có bài vì một cái, I have the example of someone who had a rebirth flight and he was gone in 8 to 10 days. Có bài vì một cái 8 ngày đến 10 ngày là đi ngay lập tức. Okay? So that's why this is only purely unique to us. Cái này đặc biệt của mình mới có thôi. Okay? All right. And then afterwards that's when you continue to accrue blessings. We could regenerate blessings to help them cultivate. So it's like you keep on having the SSA or SSI coming to you to Western Bliss Pure Land. Continuous streams. Okay? So the Pure Land Dharma, the American Pure Land Dharma as we're promoting it, is from preparing, paving for it, sending you there, and then taking care of you after the fact, after you're there. Okay? Thành cái pháp tịnh độ của mình á, của xứ Mỹ này á, lần đầu tiên có xứ này á, là mình sửa soạn để mà gửi đi. Mình gửi đi rồi á, mình tiếp tục gửi phước cho họ tu bên kia. Nó tròn như vậy đó. Cái đây xứ này mới có thôi. Trước giờ chưa có. It hasn't happened before. Okay? All right. This is unique to us. Because I've seen it happen, I've seen it work. Last year, I'm convinced that that's the way it should go. That should be. Thành năm ngoái cái mà mình hoạt động mà mấy năm này cho tôi quyết định là cái pháp là như vậy. Because I was really, frankly speaking, I was experimenting in the last 3 years to see the different building blocks, how it should work. Theoretically, that's the way it should be, but I need to see it happen. I need to prototype it and then make sure see it happen before I can really confirm it. That's why we are in the final process of finalizing our Pure Land Dharma. It will be revealed in July. Thành ra cái pháp tịnh độ bên Mỹ này á sẽ được tuyên báo là khoảng chừng tháng 7, đầu tháng 7. Tôi mới đầu lộ ra cái đó. Yes. Cái bài vì đó là thỉnh với chùa. Còn bác tụng kinh là bác từ tạo phước cho bác. Còn cái này là bác yêu cầu chùa tạo cái phước cho bác. Yêu cầu chùa dọn đường cho bác. Thành bác làm là từ sức của bác. Còn bác nhờ chùa là tùy cái sức của chùa. Tùy, chưa chắc. Tùy chùa. Thành lúc trước là lúc trước tôi chưa có, tôi giới thiệu qua Vạn Mật Thành. Cách đây 3 năm á, bắt đầu tôi làm á, thì tôi giới thiệu Vạn Mật Thành là tôi phiền phức cái chuyện tôi muốn về thiền, tôi muốn về ngài thường đừng làm phiền tôi. Nhưng đều sau rồi họ tới Vạn Mật Thành và Vạn Mật Thành làm tôi không vừa ý, tôi phải làm theo cái pháp tôi. Tôi nói là cái pháp này nó còn sơ khuyết nhiều quá đó. Nếu theo cái đường kia là theo cái pháp Đài Loan, không phải pháp Mỹ. Cái xứ này Phật giáo Đại thừa mình mà muốn thịnh hành ở đây ấy, mình có pháp của xứ này chứ phải đem pháp Tàu qua đây mà áp dụng được. Mình phải làm pháp Mỹ như vậy đó. Thành tịnh độ mình là tịnh độ Mỹ. Thành lúc trước là tôi giới thiệu qua Vạn Mật Thành. Thành gặp ai vậy tôi nói là tụi tôi chùa nhỏ để cái chùa này pháp tôi học cái pháp tôi từ cái chùa này ra này, tôi qua đó mà thử. Thành nhà hàng những cái người ta có duyên với Vạn Mật Thành thì giới thiệu Vạn Mật Thành. Họ được giúp là mình mừng thôi. Đúng không? Người xuất gia mà giúp một người vãng sanh mình cái phước đó là mình có hưởng chứ đâu có mất gì đâu. Mình giúp ai vãng sanh được là phước của mình hoàn toàn không có lộ thiệt thòi vậy đó. Thành tôi sẵn tôi rất thoải mái tôi giới thiệu mấy chùa khác. Okay. Nếu có duyên giới thiệu tới. Nhưng điều cái trong tương lai mình sẽ lộ ra cái pháp vãng sanh mình, cái pháp tịnh độ mình đó, nó tròn hơn cái pháp Tàu đừng có bây giờ. Nó đầy đủ hơn. Okay. So anyway,
she says she's interested in Dharma, and she says, "Can is something I do that rebirth flag?" I said, "No, rebirth flag. When you do recite the Buddha's name and the sutras, it's your own creation of your blessings. These flags here are you actually requesting a temple to do it on your behalf. It's different." So she said, "So it's better at the temple?" I said, "No, not necessarily, because it depends on which temple you go to. Before, 3-4 years ago, I used to refer people to the DRBA. And then it came back and they had some problems. That's why I decided I had to go to do it my way. And then I realized that for Pure Land Buddhism to prosper in this country, it has to be American Pure Land, not Chinese Pure Land. What they have over there is Chinese Pure Land. I feel that our approach to Pure Land can be termed as American Pure Land. It's more complete, more useful, more powerful, more helpful. That's what we're here for. And let me tell you, last year, I tell you, when people ask me for a request a plaque, I say go to CTTB, because that's where I learned from. You want to check with them first. Okay? And people did. Okay. And now I don't have a problem recommending it to them either, if they have affinities. But now, in July, I will reveal the Pure Land, the American Pure Land Dharma, our approach, where we offer a lot more complete. Okay? Took 3 years to develop, to see it happen. For me to be sure that that's the right way. It's not simply wishful thinking or theory. Okay? Yeah. Oh well. Any other questions? Time is running out. I need to wrap it up. I'm not in I like to wrap it up today. Okay, mình dừng lại ngày hôm nay nha. Any final questions? All right. Thank you. We do the transference. We're trying to help send someone to the Pure Land. So it happened that this person passed away about a month ago. And this is a new thing too, Randy, by the way. And a new thing here because when your uncle passed away, you fool around with the other side and you only gave me 6 weeks. I only did 6 weeks worth. And I was wrong. You see, that's what part of my experiment as well. So right now, what happened is that since 4 weeks have passed or have elapsed already, I have 3 more weeks. Instead of doing 3 weeks, I do 7 weeks worth of work in 3 weeks' time to help them. That's our evolution. More intense, more work, more beneficial to them. That's what we try to do. Benefit them as much as possible. Okay. Năm ngoái á, khi mà ông này ông người thân ông này mà qua đời, thì ông qua bên cái chùa kia, ông cầu cứu người kia họ lộn xộn á, thì ông mất 1 tuần. Ông tới với tôi, tôi còn có 6 tuần thôi, tôi làm 6 tuần rồi gửi ông kia đi. Nhưng bây giờ khác, mặc dầu đã mất 4 tuần rồi, mình còn 3 tuần thôi á, nhưng mình làm cái công việc 7 tuần mình dồn này trong 3 tuần mình làm, mình rút cho người ta để giúp người ta. Thành cái pháp mình nó có uyển chuyển, nó biến đổi, thành ra, okay. What page are we? Do you remember which page? 127. Okay, 127. Vì mở trang 127.